mời anh chị đến đây là để trình bày lại vụ việc. Bây giờ anh Hoàng trình bày lại sự việc từ đầu cho tôi. Vâng, sự việc là cũng như sáng nay tôi đến trình báo về việc là anh hỗ trợ làm giấy tờ đấy. Với lại là cũng trình báo anh luôn là vợ cũ của tôi là hay đến để gặp con trai và ảnh hưởng đến tâm lý của cháu bé. Xong lúc đấy thì tôi có gửi cháu Sơn ở bên nhà bà Lan, thì tôi đi trình báo anh. Sau đó về thì tôi gặp bà Lan, thì bà Lan có nói chuyện với tôi là bị mẹ cháu lừa là tôi bị thương nên là đón cháu đi. Thì tôi lại chạy quay lại báo anh đến để hỗ trợ. Đấy, xong sự việc sau đó thì đồng chí cũng có chứng kiến đấy. Vậy còn chị Thủy, Vâng, chị có ý kiến gì không? tôi báo cáo đồng chí là tôi xa cháu lâu ngày, là chỉ nhớ cháu nên là tôi đón cháu về chơi một lát thôi, chứ không có ý định làm hại hay bắt cóc hay cái gì cháu cả. Vậy chị có được nói với cháu rằng là bố cháu bị thương rất nặng để đưa cháu đi không? Tôi muốn cháu đi cùng và sợ nó không đi cùng nên là tôi chỉ nói như vậy thôi, chứ tôi không có ý gì khác cả. Vậy chị có biết sử dụng thông tin sai sự thật để đưa cháu đi có thể khiến cháu hoảng sợ và ảnh hưởng đến tâm lý không? Tôi là mẹ cháu, tôi muốn gặp cháu thì có gì là sai, mà nói là ảnh hưởng đến tâm lý của cháu. Tôi hiểu tình cảm của một người mẹ, nhưng mà quyền và lợi ích của cháu ấy là phải được đặt lên hàng đầu. Nếu giữa anh chị mà có tranh chấp về việc nuôi dưỡng và chăm sóc cháu ấy thì phải giải quyết theo đúng quy định của pháp luật, chứ chị không được tự tác đưa cháu đi như vậy. Còn bây giờ đến lượt Sơn, con hãy nói cho chú biết tại sao lúc đấy con lại đi theo mẹ. Tại vì mẹ nói là bố bị tai nạn bị thương, con lo cho bố quá, con mới đi theo mẹ. Vậy lúc đó con ở đâu? Có ai ở cùng con không? Lúc đấy con mới đi chợ cùng bà Lan, nên chợ ra đi gọi đến nhà rồi thì mẹ đến. Bà Lan á? Bà Lan là ai? Bà Lan là bà cho hai bố con tôi ở nhờ. Bà ấy giúp đỡ hai bố con tôi trong lúc khó khăn. Rồi, vấn đề đấy thì chúng tôi sẽ xác nhận lại với bà Lan. Hoàng Sơn, bây giờ con hãy cho chú biết là lúc mà mẹ đến đón con đi ấy, sau đó thì mẹ có hành vi gì làm cho con sợ không? Không, lúc đấy con chỉ sợ bố bị thương thôi. Không sợ bố bị phải ra chuyện nên chúng tôi không muốn đi theo. Thế bây giờ con ở với bố với mẹ? Dạ, con chỉ muốn ở với bố thôi. Tôi nhớ con quá, chỉ muốn đến đón con về. Cán bộ đưa tôi đến đây để làm gì? Được rồi, vậy chuyện này chúng tôi sẽ giải quyết theo trình tự. Tôi không muốn nhắc lại chuyện cũ nữa. Cô biết đấy, tại sao con không muốn ở với cô. Đấy là có lý do của nó. Còn bây giờ cô ấy, đừng có đến tìm gặp con nữa. Tôi chỉ muốn là hai bố con tôi ở yên ổn và tôi lo cho con để cho con đi học thôi. Tôi đề nghị cô từ giờ không được lợi dụng con để đạt được mục đích của mình. Tôi chỉ muốn con được ổn định tâm lý và đi học bình thường thôi. Chỉ là em nhớ con quá, em muốn đến gặp con một tí thôi. Anh làm gì mà ghê thế? Đây là trụ sở, tôi đề nghị anh chị không được to tiếng. Những nội dung mà hai bên vừa trình bày ấy, tôi cũng đã ghi nhận đầy đủ rồi. Thì cái này chúng tôi sẽ xác minh sau. Sau khi nghe thông tin mà hai bên đã trình bày ấy, thì tôi xác định là chị Thủy đã dùng thông tin sai sự thật để đưa cháu Sơn đi, gây ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý của cháu và người nuôi dưỡng là anh Hoàng đây. Tuy nhiên với những cái thông tin hiện có ấy, thì chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự và biện pháp tạm giữ đối với chị Thủy. Hôm nay chúng tôi lập biên bản ấy là để nhắc nhở và ghi nhận cái sự việc. Tôi yêu cầu chị Thủy ấy hãy chấm dứt luôn những cái hành vi vừa rồi. Nếu như mà chị có hành vi nào tương tự thì chúng tôi sẽ tiếp nhận và xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Đấy, cô đã nghe rõ lời của cán bộ nói chưa?
Từ giờ mà cô mà đến gặp con mà gây ảnh hưởng đến tâm lý của con nữa là tôi sẽ không tha cho cô đâu. Dạ, vâng, được rồi, em biết rồi, em rút kinh nghiệm ạ. Chị Thủy, chị đã nhận ra hành vi sai trái của mình chưa? Thưa cán bộ, là chỉ vì là tôi nhớ con quá, mặc dù là cũng nhận ra cái hành vi của mình là không đúng, nhưng mà tình mẹ với con, nên là tôi cũng không hiểu được cái mức độ nghiêm trọng của cái vấn đề. Xin cán bộ là cho tôi lần sau được rút kinh nghiệm. Vậy được rồi, bây giờ sự việc sẽ kết thúc ở đây. Hai bên anh chị có vướng mắc gì không? Không ạ. Chúng tôi nhất trí thôi. Được rồi, vậy tôi mời anh chị ký vào đây. Đây. Được rồi, vậy hôm nay tôi nhắc nhở cả hai bên. Quan trọng nhất là không được làm để ảnh hưởng đến tâm lý và học tập của Giáo Sơn. Được rồi, vậy tôi xin kết thúc buổi làm việc ở đây. Bây giờ anh chị có thể về rồi. Vâng. Cảm ơn cán bộ ạ. Con này có tin con nữa rồi. Chắc vẫn có thể là tìm, nhưng từ giờ con yên tâm, cái không sợ ai làm hại con nữa đâu, bố sẽ bảo vệ con nhé. Được rồi, lần này coi như mình sơ suất, lần sau mình sẽ xử lý khôn ngoan hơn. Bố, Đã đi trời lại mưa chứ? bố mưa to quá. Lâu rồi con chưa tắm mưa hay bố cho con tắm mưa? Thôi con ạ, tắm mưa hay bị ốm lắm. Mà bây giờ chúng ta nghỉ ở đây một lát, trời ngớt mưa. Mình còn phải đi sang nhà bà Lan nữa để thông báo cho bà Lan. Bà Lan lại không biết tin tức gì hai bố con mình. Bà Lan lại lo lắng đấy. Vâng ạ. Bố ơi, sao mẹ lại không thương con? Hay là mẹ, hay là con là ai? Không phải con đâu. Không phải tại con đâu con ạ. Tại bố thôi, tại bố trong thời gian qua bố không có nhà, con hai đứa tại bố. Bây giờ con phải mạnh mẽ lên nhé. Hai bố con mình phải cố gắng nhé. Thì bây giờ bố sẽ bảo vệ con, nên là con cứ yên tâm nhé, bố sẽ không để ai bắt nạt con nữa đâu. Bố đi một thứ, bố cũng không có lỗi gì cả. Con trai của bố giỏi á. Thì vì tại bố đi làm nhiệm vụ quá lâu nên con đã phải chịu thiệt thòi và tủi thân. Nếu như ngày đó bố ở nhà thì con sẽ không phải tủi thân và thiệt thòi như bây giờ. Con không trách bố đâu. Bố đi lính để bảo vệ đất nước. Nước con nên con rất tự hào về bố. Con trai bố giỏi quá. Ừ. Bố cũng rất tự hào về con, tại vì con trai của bố. Bây giờ hai bố con mình sẽ cùng nhau cố gắng nhé. Bố sẽ bảo vệ con không để cho con thiệt thòi nữa. Bố, bây giờ xác định rồi. Nhà bà Lan ngay gần đây thì bọn mình đi nhà bà Lan luôn nhỉ? Trời cũng sắp tạnh rồi, hai bố con mình đi nhé. Thế là để bố cõng. Không cần đâu. Ây ơi ơi, con trai vẫn nhé.
Bà, Con chào bà. thế bác đến trường có việc gì ạ? May quá gặp cháu ở đây. Bác đang định đến nhà cháu. À, dạ, bác đến nhà cháu có việc gì không ạ? Bác cũng có chuyện muốn nói với cháu, muốn gặp cháu để nói chuyện. Dạ, vậy bây giờ bố đưa con vào lớp học với các bạn nhé. Bác đợi cháu một chút lại cháu vừa xong đi học. Con chào bà đi con. Con chào bà. Thì con đi học nhá. Dạ. Dạ, bác bảo gặp cháu có chuyện gì vậy ạ? Bác có một chút chuyện muốn trao đổi với cháu. Thực ra là bác cũng đến biết hoàn cảnh của hai bố con cháu. Thì bác đã đến trường gặp hiệu trưởng và tìm hiểu cháu. Cháu thực ra là cháu rất là ngoan mà học cũng tương đối, cho nên là bác cũng muốn giúp đỡ hai bố con cháu. Dạ vâng ạ, được cái thằng bé cũng ngoan và chăm học bà. May quá, được bà nhờ hiệu trưởng để xin nộp giấy tờ muộn cho thằng bé, để thằng bé tiếp tục được theo học ạ. Bác cũng muốn giúp đỡ hai bố con cháu. Bác cũng quen một người làm ở ngành giáo dục và bác tìm hiểu là có một suất học bổng, học sinh hoàn toàn được miễn phí và hàng tháng lại còn được chu cấp thêm tiền. Xin được suất như thế thì cháu có đồng ý cho con đi học không? Dạ, vậy là hoàn toàn miễn phí học ạ, và lại còn được trợ cấp hàng tháng nữa à bà? Đúng rồi. Như thế thì cháu phải nhập vào trường học luôn, ăn ở trường, học tại trường. Và tất cả các khoản chi phí là nhà trường tài trợ hết. Dạ vâng ạ. Nhưng mà ngôi trường đấy hơi xa nhà cháu một chút. Liệu cháu có cho con đi học không? Dạ. Ngôi trường đó thì lại ở tận dưới huyện, thì cũng khá xa. Nhưng mà đi học môi trường đó thì lại tốt cho con. Dạ vâng ạ, vậy để cháu cân nhắc xem sao đã bà. Theo bác nghĩ là vào học môi trường đấy rất là tốt. Thôi thì cháu về cứ suy nghĩ, cố gắng nhé. Dạ vâng ạ, dù sao nữa thì cháu cũng rất cảm ơn bác ạ. Bác giúp hai bố con cháu nhiều quá. Cứ cố gắng để tạo điều kiện cho cháu được đi học. Dạ vâng ạ. Đừng có khách sáo với bác. Thì bác được như ngày hôm nay thì cũng có cháu giúp đỡ bác. Thì bác mới bây giờ bác mới được khỏe khoắn và bình an như thế này. Thôi thì cháu đừng khách sáo với bác. Dạ vâng ạ. Cố gắng để cho cháu đi học. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác nhiều ạ. Nhưng mà như hoàn cảnh của cháu thì bác cũng biết đấy, cháu cũng vừa mới đi lính 3 năm mới về. Với lại cháu Sơn nữa, cháu cũng phải hỏi ý kiến của cháu Sơn. Cháu đi 3 năm mới về, hai bố con cũng xa cách nhau ấy. Thì cháu thấy thật lòng với bác là cháu cũng không muốn ở xa với thằng bé. Với lại trong khoảng thời gian cháu không có nhà ấy, thì tâm lý của thằng bé cũng không được tốt cho lắm. Nên là cháu về cháu sẽ trao đổi lại với cháu bé xem là ý kiến của cháu như nào. Thôi thì
dễ mà xin được một suất vào môi trường học như thế. Thế thì cháu về cố gắng động viên Sơn xem như nào để cố gắng được vào trường học Dạ vâng là tốt nhất. vâng ạ. Cháu sẽ động viên Sơn em để cố gắng. Ở đây bác có cái hồ sơ để làm thủ tục vào trường. Thế cháu cứ cầm về để tham khảo, nếu quyết định đi thì bảo với bác để bác biết. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác nhiều ạ. Dạ. Nhưng mà sau thì cũng phải hỏi ý kiến thằng bé để cháu về cháu suy nghĩ rồi là quyết định như nào thì cháu sẽ đến gặp bác sau để nói chuyện ạ. Rồi, đúng là về phải động viên cháu Sơn, tại vì bây giờ bắt đầu đi xa nhà thì cháu cũng không muốn. Thôi thì cũng không phải là dễ để bác xin được cái suất này. Thôi thì cháu về cố gắng động viên cháu, xong là có gì đến gặp bác. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác nhiều ạ. Hoàng này, người cha tốt không phải là luôn luôn ở bên cạnh con, mà mình phải hy sinh vì tương lai của con em sau này. Cố gắng để động viên cháu Sơn làm thế nào được nhập vào trường học là tốt nhất. Dạ vâng ạ, cháu sẽ cố gắng ạ. Ừ. Dạ, cháu cảm ơn bác nhiều ạ. Cháu sẽ cân nhắc thật kỹ ạ. Điều mong muốn lớn nhất của cháu là cháu chỉ mong muốn cháu Sơn sau này lớn lên sẽ thành người tốt ạ. Rồi, hai bố con cố gắng nhé. Dạ vâng ạ. Bác tin là một người cha tốt như cháu thì cháu hãy cố gắng để động viên cháu Sơn được vào trường học. Dạ vâng ạ, cháu sẽ cố gắng. Thôi thì bây giờ bác phải đi rồi, thì cháu về cố gắng thu xếp và cân nhắc kỹ càng vào, Dạ. và có gì là thông báo sớm cho bác nhé. Thế bây giờ là bác phải đi rồi. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác nhiều ạ. Chắc chắn. Vâng ạ, cháu chào bác ạ. Chào đồng chí nhá. Đâu? Chào đồng chí nhá. Hoàng à, Đúng rồi, tôi đây. về bao giờ đây? Tôi vừa về. Ừ. Khỏe không? Khỏe. Lâu lắm không gặp, đi vào áo nước, Được đi, rồi, ok. nhanh. Bao năm rồi, tôi nghĩ cậu vẫn đang ở biển đảo ấy. Tôi mới về ạ. Ngồi uống nước đi. Đợt này về hẳn hay về phép ấy? Tôi được xuất ngũ trở về địa phương rồi. Ôi thì quá tuyệt vời. Quê thôi, cuộc sống. Cũng mới về được có mấy hôm thôi, nhưng là cũng bận công việc gia đình, chút việc gia đình, nên là hôm nay cũng mới qua đây chơi được. Có gì khoan bảo tôi nhá. Vợ con đâu? Không đưa đến đây nhà tôi chơi đi. Mọi chuyện kể ra thì dài lắm. Bây giờ mọi chuyện nó không được như trước kia nữa rồi. Hôm nào có thời gian tôi sẽ kể lại với cậu sau. Thế có chuyện gì xảy ra vậy? Một chuyện là như này, khi tôi xuất ngũ trở về sau 3 năm thì vợ tôi đã bán hết đất đai và nhà cửa
rồi đi lấy chồng khác, lấy thằng Tiến ấy. Thằng Tiến á, bạn thân ông đúng không? Đúng rồi, thằng Tiến bạn thân tôi đấy. Láo nhỉ. Và họ cũng không đối xử tốt với con trai tôi. Bây giờ hai bố con tôi đã chuyển đến một nơi khác để sống, để tìm một cuộc sống mới. Tại sao thằng Tiến nó lại làm như vậy với cậu nhỉ? Vợ cậu cũng thế, đối xử với cậu tệ bạc thế này à? Bao nhiêu năm qua, những cái tiền mà tôi gửi về cho vợ tôi ấy, vợ tôi đều đưa hết cho thằng Tiến đấy để họ xây nhà rồi. Nhưng tôi cũng không quan trọng điều đó. Tôi chỉ trăn trở là họ không đối xử tốt với con trai tôi thôi. Thằng bé đúng ra phải sống trong sự yêu thương. Bây giờ cậu đến đây, họ có cần tôi giúp đỡ gì không? À, hôm nay tôi đến là tôi cũng muốn hỏi cậu một số chuyện. Là trong thời gian tôi đi công tác ở ngoài biển đảo ấy, thì tôi cũng đã bị mất hết thủ tục giấy tờ, là tôi mất hết. Là tôi đến để hỏi cậu xem là cách làm thủ tục giấy tờ lấy lại kiểu gì ấy. Cái này cậu phải lên lại đơn vị cũ, lấy lại cái giấy tờ thủ tục của đội trưởng cũ ấy, cầm về xã thì mới xác nhận được cho cậu nhá. Những thủ tục giấy tờ chỉ đơn giản vậy sao? Vậy mà tôi cứ nghĩ là cũng khó khăn. Thực ra là bây giờ đi từ đây ra đến đấy thì có đường đi rất là xa. Với lại bây giờ tôi cũng chỉ có hai bố con. Bây giờ anh có số đội trưởng ở đấy, anh gọi giúp tôi một cuộc điện thoại được không? Đội trưởng ai? Đội trưởng Quang ạ. Tôi có số. Anh gọi giúp tôi một cuộc rồi. Alo anh Quang à? Em là Hùng đây mà. Xuân Ngũ 5 năm trước ấy. Em hỏi anh cái trường hợp của bạn Hoàng em ấy, vừa xuất ngũ ấy, nó có cần anh giúp đỡ em là cấp lại cái giấy tờ cho bạn Hoàng được không? Dạ vâng. Em bảo bạn ấy là lên gặp trực tiếp anh nhé. Có gì anh giúp đỡ bạn ấy cái công việc gia đình ạ. Vâng vâng. Thủ tục có khó khăn lắm không cậu? Không không, tôi vừa điện rồi. Anh bảo cậu cứ lên đi. Là đơn vị sẽ cấp cho cậu giấy tờ thủ tục đàng hoàng. Bây giờ cậu cứ lên đơn vị đi. Hồ sơ của cậu vẫn lưu ở đấy. Đơn vị khác lo cho cậu cái thủ tục đấy. Cậu cầm về đây, anh em mình giải quyết nhá. Cảm ơn cậu nhé. Bây giờ công việc nó cũng ổn định rồi thì cậu cũng biết rồi. Bây giờ tình hình anh em mình ngồi lâu lắm rồi, ngồi với nhau. Thôi cậu ạ, để dịp khác. Trời cũng muộn mà cũng sắp mưa rồi. Tôi còn phải đến trường đón thằng bé nữa. Thôi, có gì anh em mình phải gặp nhau nhé. Được rồi, ok. Khó khăn nào gặp tôi. Được rồi, tôi xin phép cậu nhé. Tiếc quá, cậu phải mang thằng bé đến đây với tôi. Thôi là cậu ngồi im chờ tôi một lát nhé. Được rồi. Thôi, hai bố con khó khăn. Ông cầm. Ông làm gì thế? Ông cứ cầm đấy. Thôi, tôi cảm ơn nhưng mà thôi. Tôi cầm đấy. Cậu cầm đấy. Thôi, tôi trước mắt là tôi cảm ơn cậu. Nhưng mà hiện tại là bây giờ hai bố con tôi là cũng có thể là vẫn lo được, trang trải được cuộc sống. Thôi tôi gửi lại cậu, lúc nào tôi khó khăn thật sự thì tôi sẽ nhờ lại cậu giúp đỡ tôi. Nếu mà hai bố con mà có khó khăn gì thì bảo tôi nhá. Được rồi, cảm ơn cậu nhé. Cảm ơn cậu nhé. Bây giờ cũng muộn rồi, tôi xin phép. Khi nào mà có thời gian rảnh thì tôi lại qua chơi với anh sau. Có gì nhớ điện nhá. Ok, chào cậu nhé. Chào cậu nhé, tôi xin phép đi luôn đây. Có gì bảo tôi nhá. Đi lạc Ok, luôn nhá. ok. Không ngờ cuộc sống của cậu bây giờ lại vất vả như này.
đầu. Ở đây đất còn rất là rộng. Cái tạm thời mình làm bằng này đã. Bây giờ mình phải đi mua một ít giống rau, sau rồi đi đón con đã. Nhưng mà muộn mất.